Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn vì lý do mang thai ngoài ý muốn hay họ không hợp. Đằng sau vẻ ngoài trang nghiêm, chia tay là điều không thể tránh khỏi, nhưng chúng tôi chúc em những điều tốt đẹp nhất trong tương lai, là sự bất hòa giữa hai trải nghiệm sống cơ bản, sự nỗ lực bền bỉ của cô để tìm kiếm sự an toàn và tính cách buông thả bẩm sinh của anh, cuối cùng trở thành những bánh răng không tương thích trong cuộc hôn nhân của họ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, mỗi người đều thành công sau khi ly hôn, đã chứng minh bằng những đỉnh cao sự nghiệp rằng phẩm giá của việc cắt lỗ đúng lúc đáng được trân trọng hơn nhiều so với cảm giác an toàn giả tạo. Vào tháng 4 năm 2021, hãng phim của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đồng loạt tuyên bố ly hôn, mặc dù cái kết lặng lẽ, chia tay là điều không thể tránh khỏi, nhưng chúng tôi chúc em những điều tốt đẹp nhất trong tương lai, đã khơi lại cuộc tranh luận gay gắt về cuộc hôn nhân của họ. Bắt đầu từ năm 2018, hai người nảy sinh tình cảm khi cùng hợp tác trong bộ phim truyền hình Minh Lan Chuyện. Thông báo kết hôn của họ trùng với thời điểm Triệu Lệ Dĩnh mang thai, làm dấy lên những đồn đoán dai dẳng về một cuộc hôn nhân chớp nhoáng. Trong giới giải trí, chuyện yêu đương trên phim trường là chuyện thường tình. Theo thống kê, từ năm 2018 đến năm 2021 đã có 15 cặp đôi nổi tiếng hẹn hò sau khi cùng hợp tác trong một bộ phim truyền hình, nhưng chưa đến 40% trong số đó kéo dài được 3 năm. Có câu, yêu thì dễ, giữ được nhau mới khó. Triệu Lệ Dĩnh từ xuất thân nông thôn vươn lên thành ngôi sao, trong khi Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình nghệ sĩ. Xuất phát điểm của họ rất khác nhau, liệu cuộc hôn nhân của họ có thực sự là kết quả của một vụ mang thai ngoài ý muốn? Liệu những khác biệt tiềm ẩn trong cách nuôi dạy đã khiến mối quan hệ của họ tan vỡ ngay từ đầu? Sự tận tâm của Triệu Lệ Dĩnh với hôn nhân nằm ở tính thực dụng đặc trưng của cô. Cô không phải là người dựa dẫm vào scandal để nổi tiếng. Từ một vai phụ nhỏ trong Lục Trinh truyền kỳ, cho đến khi trở thành ngôi sao trong Hoa Du Ký, cô luôn xây dựng sự nghiệp dựa trên công việc và luôn thận trọng trong các mối quan hệ. Trong quá trình quay Minh Lan Chuyện cùng Phùng Thiệu Phong, cô đã cân nhắc kỹ lưỡng những cảnh tình cảm giữa Minh Lan và Cố Đình Giá và dần dần yêu họ ngoài đời. Xét cho cùng, Phùng Thiệu Phong đã giúp cô tránh đám đông trên phim trường và nhớ lại thói quen không uống đồ uống ngon đá của cô. Sau đó, một thai kỳ bất ngờ đã xảy ra. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, đã ngoài 30, đây không phải là một tai nạn mà là cơ hội để cô biến sự phấn khích thành sự ổn định. Cô thậm chí còn tạm gác 3 hợp đồng quảng cáo và 2 hợp đồng phim truyền hình để tập trung chuẩn bị cho đám cưới, một sự thỏa hiệp hiếm hoi trong lý lịch tập trung vào sự nghiệp của cô. Nhưng thái độ của Phùng Thiệu Phong vẫn còn chưa chắc chắn. Là một ngôi sao được cưng chiều, đời sống tình cảm của anh luôn sôi động với nhiều tin đồn trước khi kết hôn tan vỡ. Cuộc hôn nhân này được thúc đẩy bởi sự cam kết hơn là niềm tin thực sự. Một thành viên trong đoàn làm phim tiết lộ rằng sau khi kết hôn, mỗi khi họ xuất hiện cùng nhau, Triệu Lệ Dĩnh đều nắm tay anh, nhưng anh lại vô thức tránh né. Khi bàn về kế hoạch tương lai, Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ, tôi muốn đóng thêm vài bộ phim hay và dành nhiều thời gian hơn cho các con. Phùng Thiệu Phong chỉ đáp, tùy duyên số. Sự khác biệt giữa hai gia đình càng rõ nét hơn. Triệu Lệ Dĩnh quen tự mình làm mọi việc, thậm chí còn đích thân giám sát công trình khi cải tạo nhà tân hôn vì sợ thợ cắt xén. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại thích giao phó cho gia đình. Bố mẹ anh, dù xuất thân khiêm tốn, vẫn khá chỉ trích Triệu Lệ Dĩnh, nói riêng rằng con bé làm việc quá sức và có vẻ không phải là người của gia đình. Sự khác biệt này thể hiện rõ trong cuộc sống hàng ngày của họ. Triệu Lệ Dĩnh dành thời gian rảnh để nghiên cứu kịch bản và đọc báo cáo ngành, thậm chí còn cùng con gái ghi chép công việc khi đi nghỉ. Phùng Thiệu Phong lại thích chơi bóng với bạn bè và trượt tuyết ở nước ngoài, tin rằng hãy thư giãn khi cần thiết. Khi chọn sữa công thức cho con gái, Triệu Lệ Dĩnh so sánh thông tin dinh dưỡng của 10 nhãn hiệu, trong khi Phùng Thiệu Phong chỉ đơn giản chọn một lon, trông ngon mắt. Khi nói về những khó khăn trong sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh nói, dù khó khăn đến đâu, bạn cũng phải vượt qua, trong khi Phùng Thiệu Phong khuyên, nếu thực sự không ổn, hãy nghỉ ngơi. Không có bất kỳ cuộc cãi vã lớn nào, nhưng những bất đồng tinh tế này đã dần bào mòn tình cảm của họ thành sự lịch thiệp. May mắn thay, cả hai vợ chồng đều đạt được sự độc lập về tài chính và sau khi ly hôn, họ không tranh cãi về tài sản, chỉ đồng ý cùng nuôi con gái và không can thiệp vào cuộc sống của nhau. Sự tôn trọng này đã trở thành một điểm sáng hiếm hoi trong cuộc hôn nhân của họ. Cuộc ly hôn của họ thực sự đáng chú ý. Triệu Lệ Dĩnh đã rũ bỏ hình tượng người yêu để vào vai từ bán hạ trong Phong Phong Chiêu. Winslow Pinellia mang về cho cô đề cử giải Magnolia cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Vai chính năm 2023 của cô trong bộ phim truyền hình hiện thực Hạnh phúc vạn nhà đã trở thành một cú hit. Phùng Thiệu Phong cũng vào vai Chu Đệ trong Sơn, Sông, Trăng đã rũ bỏ hình tượng người nổi tiếng thế hệ thứ hai và được giới chuyên môn công nhận về khả năng diễn xuất. Thỉnh thoảng,
truyền thông lại bắt gặp hai người gặp nhau vì con gái, lịch sự chào hỏi nhau trong suốt buổi gặp, sau khi trò chuyện về con, họ chia tay, không còn tương tác gì thêm. Cư dân mạng đùa rằng, đây chính là giới hạn của những người yêu cũ nổi tiếng không cãi vã, không thổi phồng, chỉ là làm cha mẹ của con cái. Thậm chí, có người còn nói, họ thoải mái hơn khi xa nhau so với khi còn bên nhau. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong như một phép thử, hé lộ sự thật về hôn nhân trong ngành giải trí và cả ngoài đời. Tai nạn có thể vun đắp một mối quan hệ nhưng không thể thu hẹp khoảng cách giữa những giai đoạn trưởng thành. Trách nhiệm có thể mang lại sự ổn định tạm thời nhưng không thể sưởi ấm nỗi cô đơn của một tâm hồn đang mâu thuẫn với chính tâm hồn mình. Sự tận tụy của Triệu Lệ Dĩnh không hề sai, nó phản ánh sự an toàn mà cô có được khi vươn lên từ đáy vực. Bản tính thoải mái của Phùng Thiệu Phong không hề sai, nó phản ánh sự điềm tĩnh mà anh sở hữu từ nhỏ. Tuy nhiên, hai trải nghiệm sống trái ngược này, khi kết hợp trong một cuộc hôn nhân, giống như bánh răng lệch, không thể ăn khớp dù cố gắng thế nào. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giống như một sự thỏa hiệp gượng ép, mâu thuẫn giữa sự nghiệp và gia đình, áp lực dư luận và việc mang thai đã gieo rắc rạn nứt cho mối quan hệ của họ ngay từ đầu. Đằng sau vẻ hào nhoáng của ngành giải trí, liệu có bao nhiêu phần của sự tôn trọng gượng ép này đang được che giấu? Nói cho tôi biết, kết hôn mà không có tình yêu đích thực có phải là điều kỳ lạ nhất trên đời không? Giống như cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, rõ ràng họ cảm thấy bị ép buộc. Thật lòng mà nói, khi tôi đọc tin tức hôm qua về việc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố kết hôn, phản ứng đầu tiên của tôi là cuộc hôn nhân của họ rõ ràng không liên quan gì đến tình yêu mà giống như một sự lựa chọn bị ép buộc hơn. Không tin tôi, nhưng tôi vẫn thắc mắc, ai ép buộc ai? Là do áp lực, hay là do áp lực từ gia đình? Xem xét kỹ hơn mới thấy Triệu Lệ Dĩnh thực sự là người chủ động tìm kiếm hôn nhân. Đây không phải là bịa đặt, các nguồn tin cho biết cô rất mong muốn kết hôn sớm. Nhưng thành thật mà nói, cô thực sự muốn ổn định, nhưng chẳng phải đó là áp lực sao? Vào thời điểm đó, cô mới bắt đầu nổi tiếng, đóng một loạt phim và sự nghiệp đang trên đà phát triển. Nhưng chồng cô, Phùng Thiệu Phong, dường như đã để mắt đến mọi thứ. Mặc dù họ mỉm cười ngọt ngào trước công chúng, nhưng những bất đồng riêng tư là điều không thể tránh khỏi. Một số người đã tiết lộ sự chia rẽ tình cảm rõ ràng, một người tập trung vào sự nghiệp, người kia tập trung vào gia đình, dẫn đến mối quan hệ của họ dần dần leo thang. Tôi lần theo dấu vết hôn nhân của họ, ban đầu tin đồn lan truyền, nhưng rồi đột nhiên tin tức được tiết lộ, một sinh linh mới sắp đến, biết sao không? Hồi đó, tin đồn Triệu Lệ Dĩnh mang thai lan tràn khắp nơi, ít nhất thì, chiêu trò này gần như đã trở thành thông lệ trong giới giải trí. Việc Tiểu Giao mang thai chắc chắn là chất xúc tác, bản thân cô ấy có vẻ khá cởi mở về chuyện này, thản nhiên đăng trên Weibo rằng cô ấy sẽ nỗ lực hết mình vì gia đình. Nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi biết tất cả chỉ là kết quả của sự kết hợp giữa ham muốn và áp lực. Câu hỏi then chốt là, Triệu Lệ Dĩnh thực sự muốn kết hôn, hay cô ấy bị ép buộc? Người khác lại cho rằng cô ấy chỉ đơn giản là chạy theo xu hướng thời đại. Xét cho cùng, hôn nhân trong giới giải trí rất phức tạp, đặc biệt là vào thời điểm đó. Cô ấy chắc chắn khao khát sự ổn định và cảm giác được thuộc về, nhưng khi xem những tương tác của cô ấy với Phùng Thiệu Phong, đôi khi bạn tự hỏi liệu cô ấy có đang cố gắng chịu đựng hay không? Cảm giác phải tự xoay sở thôi. Trong khi mọi người đang nhìn, bạn cảm nhận được sự bất lực của cô ấy, nhưng Phùng Thiệu Phong đang nghĩ gì? Anh ấy cũng chịu áp lực rất lớn, cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời. Truyền thông và người hâm mộ đều thúc giục anh ấy, cưới nhanh đi. Thật lòng mà nói, ai trong giới giải trí thời đó mà chẳng muốn ổn định cuộc sống. Nhưng vấn đề là, liệu quyết định kết hôn có hoàn toàn là do bản năng? Tôi nghĩ đó là do mọi người đều thúc ép, cả hai bên đều nhận thức được rằng mối quan hệ này vốn dĩ đầy rẫy những ngượng ngùng và khó xử. Có một chi tiết tôi đặc biệt muốn phàn nàn, khi tin tức về việc mang thai của Triệu Lệ Dĩnh được công bố, cô ấy đã rất bình tĩnh tuyên bố trên Weibo rằng mình nỗ lực vì gia đình, nhưng ai mà biết được áp lực tâm lý đằng sau lời tuyên bố đó. Bạn biết đấy, trong ngành giải trí, tìm được một người thực sự sẵn lòng dành cả cuộc đời bên mình không hề dễ dàng. Cô ấy rõ ràng muốn một cuộc sống trọn vẹn, nhưng hoàn cảnh đã buộc cô ấy phải đưa ra quyết định. Cô ấy phải cân nhắc giữa công ty, sự nghiệp và hình ảnh của bản thân. Liệu cuộc hôn nhân này có phải là một sự thỏa hiệp dưới áp lực không? Tôi đoán khoảng 70% mọi người đều biết điều đó. Bạn biết không, cuối cùng, những rạn nứt trong mối quan hệ của họ bắt đầu xuất hiện. Tôi không phải là người hay suy đoán, nhưng nhìn bề ngoài, họ không giống kiểu cặp đôi mà thoạt nhìn có thể nhận ra là hợp nhau. Bề ngoài, họ thường tỏ ra hòa thuận, nhưng sâu thẳm bên trong, mỗi người đều ấp ủ những nỗi lo riêng. Chẳng trách có tin đồn rằng họ đang nuôi mối hận thù. Thật nực cười khi người ngoài cứ thích nói về tình yêu đích thực,
với cái mác đạo đức giả mà quên mất rằng có biết bao người nổi tiếng sẵn sàng làm mọi cách để duy trì hạnh phúc đáng ghen tị. Đó chẳng phải lạ sao, ai cũng biết lý do họ kết hôn chỉ đơn giản là do áp lực. Triệu Lệ Dĩnh thực sự muốn kết hôn, nhưng đó không chỉ là mong muốn nhất thời, nó còn đan xen vô số quyết định khó khăn. Hai người đứng trước ngã ba đường, buộc phải chọn con đường tưởng chừng như đúng đắn. Liệu mối quan hệ của họ đã trở nên tồi tệ chưa? Ai mà biết được, cuối cùng, đó chỉ đơn giản là sự bắt buộc, không ai nói ra tình cảm thật của mình. Nhưng tôi có cảm giác hôn nhân chẳng ngọt ngào, cũng chẳng phải tình yêu đích thực, nó chỉ đơn giản là một sự thỏa mãn gượng ép. Dù có nghi ngờ, bạn cũng phải thừa nhận, vào thời điểm đó, nền tảng cho sự kết hợp của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh là gì? Có lẽ là những kỳ vọng xã hội, sự ủng hộ của người hâm mộ và cảm giác cần thiết mà cả hai đều hiểu. Đây có lẽ là mặt trái chân thực nhất của ngành giải trí. Khi có thể theo đuổi tình yêu đích thực, họ lại cố gắng giả vờ mọi thứ đều hoàn hảo, cuối cùng đánh đổi cả tuổi trẻ và sự ngây thơ của mình. Liệu tình yêu kiểu này có thực sự đáng giá, hay cuối cùng nó sẽ trở thành một lá bài áp lực không thể phá vỡ? Thành thật mà nói, tôi cảm thấy đôi khi, trong cuộc sống, chúng ta không có lựa chọn nào khác ngoài việc sống trong sự ép buộc. Ai có thể thực sự sống cuộc sống mình mong muốn trong ngành giải trí? Chắc là không, cùng lắm thì họ cũng chỉ có thể sống đúng với hình ảnh mà dư luận mong muốn. Ngược lại, cốt lõi của những cặp đôi bền chặt dù là Đặng Siêu và Tôn Lệ hay những người bình thường ngoài ngành giải trí nằm ở việc thấu hiểu những thách thức của nhau. Đặng Siêu hiểu được sự tận tâm với diễn xuất của Tôn Lệ và dành thời gian cùng cô tập thoại. Tôn Lệ hiểu được áp lực của hài kịch và lặng lẽ mời Đặng Siêu một tách trà nóng khi anh cảm thấy chán nản nhất. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ thực sự bước vào thế giới của nhau. Cô không hiểu được sự tự tin ẩn sau bản tính thoải mái của anh, và anh cũng không hiểu được nỗi lo lắng ẩn sau sự nỗ lực của cô. Suy cho cùng, hôn nhân không bao giờ là một khoảnh khắc tình cảm thoáng qua, mà là một sự gắn kết trọn đời. Việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chia tay không phải là một thất bại đối với cả hai, điều đó đơn giản có nghĩa là họ đã trở thành người bạn đồng hành trong một thời gian trong cuộc sống của nhau, chứ không phải là người bạn đồng hành suốt đời. Kiểu cắt giảm tổn thất theo thời gian này có lẽ đáng được tôn trọng hơn là một sự hoàn hảo giả tạo, gượng ép. Xét cho cùng, một mối quan hệ tốt không phải là sự thỏa hiệp mà là cho phép nhau là chính mình.